Bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh đang gây sốt, cô xuất hiện không trang điểm trong thị trấn nhỏ, biến cố lớn, và sau 2 ngày quay cảnh mưa, cô đã nói đùa rằng mình hoàn toàn nhập vai. Lời nhận xét 29 từ của tác giả gốc vô cùng sâu sắc. Ngay sau Tết Nguyên đán năm 2026, bộ phim truyền hình hiện thực mang tên Thị trấn nhỏ, biến cố lớn bất ngờ trở thành hiện tượng mạng. Phim không dựa vào sự nổi tiếng của các ngôi sao, cũng không dựa vào những tình tiết gay cấn để thu hút sự chú ý, mà hoàn toàn dựa vào diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Tinh thần chiến đấu và sự kiên cường trong phim mạnh mẽ đến mức khiến người xem rùng mình, như thể tinh thần đó tồn tại trong mỗi người bình thường đang nỗ lực sống cuộc đời mình. Ấn tượng hơn nữa là lời nhận xét 29 từ của tác giả gốc Chư Tiểu Quân trong một cuộc phỏng vấn sắc sảo và chính xác khiến cư dân mạng phải thốt lên. Đây mới là sự thấu hiểu thực sự. Lịch trình của Triệu Lệ Dĩnh gần đây gần như không ngừng nghỉ. Chỉ vài ngày sau buổi ra mắt bộ phim truyền hình của cô trên kênh CCTV, cô đã đăng tải một video quảng cáo cho một thương hiệu cao cấp. Diện chiếc váy đen, cô trông như một bức tượng, vừa dịu dàng vừa sắc sảo. Thực tế, cô đã trở thành đại sứ trang điểm toàn cầu của thương hiệu này vào mùa hè năm ngoái, và giờ đây khi cô mở rộng sang cả dòng nước hoa, điều đó có nghĩa là họ thực sự nhận ra tầm ảnh hưởng thương mại của cô. Một điều thú vị khác là cô lại xuất hiện trên trang bìa của tạp chí Elle số tháng 2. Những bức ảnh đó khác biệt rõ rệt, ánh sáng làm nổi bật đường nét khuôn mặt, mang lại cho làn da cô một vẻ rạng rỡ tinh tế. Không gian studio tràn ngập hương thơm của nước hoa hòa quyện với ánh đèn flash bao trùm cô trong một bầu không khí dịu nhẹ, rạng rỡ. Giới chuyên gia trong ngành đã tính toán rằng trong số các nữ diễn viên sinh sau năm 1985, hiện cô là người duy nhất từng xuất hiện trên trang bìa của tạp chí này 3 lần. Nhưng cùng với sự nổi tiếng ngày càng tăng, tin đồn cũng xuất hiện. Lần trước, tin đồn lan truyền về cô và đạo diễn Midi Z cho rằng những bức ảnh quá mờ đến mức không thể nhận ra, nhưng một số người vẫn kiên trì tin tưởng. Khi tin đồn lên đến đỉnh điểm, cô ấy chỉ đáp lại bằng 3 từ, được thôi, không đời nào. Đó là một phản ứng thực sự giải phóng, giống như một gáo nước lạnh dội vào đầu giữa mùa đông, gọn gàng và dứt khoát. Sau đó, cô ấy nhanh chóng tung ra những bức ảnh quảng bá cho bộ phim mới của mình, một mũi tên trúng 2 đích. Rõ ràng là cô ấy đã sớm biết cách điều khiển dư luận theo hướng mình mong muốn, không né tránh cũng không đối đầu trực diện. Một số người gọi màn phản công mới nhất của cô ấy là phản công kiểu Triệu, nhưng khí chất này đã thể hiện rõ từ lâu. Hơn một thập kỷ trước, khi còn là một diễn viên phụ nhỏ, Ninh Kinh đã từng nhắc đến cô ấy. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh đóng vai một tiểu hoàng hậu trong Sao Vua Nam Việt Sao, với rất ít cảnh quay đến nỗi Ninh Kinh thậm chí còn không nhớ cô ấy là ai. Cô ấy không hề trách móc mà còn làm việc chăm chỉ hơn. Sau khi quay cảnh tập thể ban ngày, cô ấy sẽ luyện tập cảnh khóc trước gương vào ban đêm. Cô nhớ lại hồi đó, cửa sổ ký túc xá luôn ngập trong ánh sáng vàng mờ, không khí thoang thoảng mùi cà phê lẫn mồ hôi. Những ngày ấy thật cay đắng và có phần nồng nặc, nhưng lại gây nghiện. Sau này, từ Sao Huyền Thoại Lỗ Chân Sao đến Sao Gió Hè Nửa Mùa Sao, mỗi bộ phim đều là một bước tiến nhỏ đối với cô. Năm quay Sao Gió Hè Nửa Mùa Sao, cô hầu như không về nhà suốt 1 tháng, mặt rám nắng và tay chai sạn vì cầm nắm thiết bị xây dựng. Khoảnh khắc cô nâng cao chiếc cúp tại lễ trao giải, ánh đèn chiếu sáng rực rỡ vào mắt cô, và khi xem lại đoạn ghi hình, tôi cảm thấy nghẹn ngào. Đó là một khoảnh khắc may mắn hiếm có. Đó không chỉ là một vận may thoáng qua, mà là đỉnh cao của hơn một thập kỷ làm việc chăm chỉ. Nhưng cô không chỉ dựa vào sự chăm chỉ thuần túy, cô còn sở hữu một ý chí kiên cường không lay chuyển. Có lần, trong giờ nghỉ quay phim, cô ấy phàn nàn rằng thức ăn nhạt nhẽo nên đã lén đi mua tương ớt, rồi lo rằng nó sẽ quá chua. Cô ấy lại cho thêm đường vào nồi. Cô ấy cười và nói, diễn viên cần có vị giác nhạy bén, nếu không ăn ngon, không thể diễn xuất trôi chảy. Nghe có vẻ như một câu nói đùa, nhưng đó là sự thật. Khi bộ phim Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn lên sóng, vai diễn Lý Khâu của cô ấy đã hoàn toàn làm mọi người kinh ngạc. Quyết tâm xuất hiện không trang điểm của cô ấy không chỉ là lời nói suông. Khuôn mặt cô ấy trông hơi mệt mỏi trên màn ảnh, những nếp nhăn nhỏ trên trán không hề bị chỉnh sửa. Điều này càng làm cho cô ấy hóa thân chân thực hơn vào vai một cán bộ bình dân. Cảnh mưa mất đến 2 ngày quay, mưa lạnh thấu xương. Sau giờ làm việc, cô ấy ngồi xổm ở một góc phim trường, quần áo vẫn còn ướt sũng. Tôi nhớ rõ cảnh đó, không khí đặc quánh mùi bùn và mưa ẩm ướt. Cả đoàn làm phim đều run rẩy, nhưng cô ấy vẫn mỉm cười và nói, tôi trông rất giống Lý Khâu. Ngay khi mạng Internet đang hết lời ca ngợi diễn xuất bùng nổ của cô, lời bình luận của tác giả gốc đã lan truyền. Cô ấy đã nắm bắt được tinh thần của giới trẻ thời đó, luôn tìm kiếm những điều để làm. Một câu nói đơn giản nhưng gói gọn cả nhân vật lẫn chính bản thân cô. Tinh thần tự lực phấn đấu đó là đặc điểm chung của thế hệ đón nhận cải cách và mở cửa. Một người bạn của tôi nói sau khi xem phim rằng nhìn thấy Lý Khâu giống như nhìn thấy mẹ cô ấy thời trẻ. Khoảnh khắc đó thực sự xúc động. Triệu Lệ Dĩnh trên màn ảnh không hề có chút dầu thừa nào. Sự kiên định trên khuôn mặt cô ấy giống như một nụ cười trong bức ảnh cũ. Cảm giác đó không thể thay thế bằng kỹ thuật. Đó là điều đã thấm sâu vào con người cô ấy.
Từ những vai diễn nhỏ đến những giải thưởng, từ những vai phụ đến nữ chính trong phim truyền hình, con đường của Triệu Lệ Dĩnh dường như suôn sẻ, nhưng mỗi bước đi đều đầy gian truân. Cô ấy dường như luôn sở hữu một sự cứng đầu đặc trưng của phụ nữ nông thôn, không muốn thừa nhận thất bại và không muốn nghỉ ngơi. Ngay cả sau khi giành được giải thưởng Phi Thiên, cô ấy vẫn liên tục nhận thêm nhiều vai diễn khác. Đôi khi tôi lo lắng cho cô ấy, làm sao mà ai đó có thể luôn thúc ép bản thân như vậy. Nhưng cô ấy luôn mỉm cười dịu dàng và nói, tôi sợ mình sẽ hoảng loạn nếu dừng lại. Loạt phim truyền hình, những sự kiện lớn ở một thị trấn nhỏ, cuối cùng đã kết thúc. Tên phim ban đầu khá khó hiểu, nhưng sau đó đã được thay đổi cho gần gũi và thực tế hơn. Là sự hợp tác đầy sức mạnh giữa Triệu Lệ Dĩnh và Hoàng Hiểu Minh, bộ phim đã thu hút được sự yêu thích rộng rãi ngay từ khi ra mắt và cả hai diễn viên đều thể hiện những màn trình diễn đáng khen ngợi. Nhưng thật bất ngờ, sau khi điểm diễn xuất của đêm chung kết được công bố, Triệu Lệ Dĩnh không nằm trong top 5, Trương Nguyên Nguyên đứng thứ 3 và vị trí đầu tiên thực sự không thể tranh cãi về việc đổi tên. Khi bộ phim này mới ra mắt, đã có một số tình tiết bất ngờ. Ban đầu, tựa đề rất hoành tráng, những người xây dựng thành phố. Khi nghe tựa đề này, mọi người nghĩ rằng chủ đề chắc hẳn rất nặng nề. Thật bất ngờ, chương trình đã được đổi tên trước cả khi lên sóng, trở thành Small Town Big Event, những sự kiện lớn ở thị trấn nhỏ. Điều này ngay lập tức khiến chương trình trở nên nhẹ nhàng hơn đối với người xem. Nói thẳng ra, bộ phim này cuối cùng đã cho mọi người thấy một bức tranh tương đối thực tế về sự phát triển nông thôn, giúp người xem hiểu rõ hơn về những thay đổi trong một thị trấn. Bộ phim đã khép lại một cách trọn vẹn, nhưng các nhân vật vẫn để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng người xem. Một số diễn viên đã có những màn trình diễn thực sự đáng khen ngợi, trong khi những người khác lại khiến khán giả thất vọng. Sau khi xem xét 5 màn trình diễn xuất sắc nhất, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí không có tên trong danh sách. Không phải diễn xuất của cô ấy tệ, mà là những người khác đều quá xuất sắc. Triệu Lệ Dĩnh, số 6. Bộ phim này khá dễ đối với Triệu Kế, dù sao thì cô ấy đã từng đóng nhiều vai nữ tương tự trước đây. Mặc dù lần này vai diễn của cô ấy là một cán bộ, nhưng cô ấy dường như vẫn giữ được tính cách năng động và bốc đồng của mình. Tuy nhiên, lời thoại này đã gây ra nhiều chỉ trích. Thêm vào đó, dù cô ấy có mái tóc ngắn và làn da khác biệt trong bộ phim này, nhưng vẻ ngoài của cô ấy vẫn quá trau chuốt. Cô ấy tạo ấn tượng rằng không gì có thể đánh gục được cô ấy. Mặc dù ban đầu là người mới, cô ấy luôn tỏ ra rất quyết tâm. Bạn khó có thể cảm nhận được sự thay đổi trong quá trình trưởng thành của nhân vật. Tuy nhiên, nhân vật Lý Khâu, do cô thủ vai, thực sự là một người làm việc cần mẫn và thực tế vì lợi ích của mọi người. UA thứ 5, diễn xuất của anh ấy trong vai Tân Quang Minh rất hoàn hảo, đặc biệt là cặp kính gọng đen đặc trưng và trang phục của ông tạo nên vẻ ngoài của một trí thức cổ điển. Sự tỉ mỉ và nghiêm túc của anh ấy không chỉ được thể hiện trên màn ảnh mà còn cả ngoài đời thực. Ví dụ, có một từ sai trên tấm biểu ngữ trong vở kịch. Ban đầu họ không cố ý mắc lỗi, nhưng khi anh ấy chỉ ra, mọi thứ trở nên hoàn hảo. Đặc biệt là về tranh chấp thương hiệu, ông ta thậm chí còn nêu rõ chiều cao của mình đến vài chữ số thập phân, rồi tuyên bố rằng thương hiệu của mình không tuân thủ các quy định quốc gia. Điều này không chỉ vì nhân vật trong phim rất tỉ mỉ, mà còn vì anh ấy bắt đầu nghiên cứu các tiêu chuẩn bên ngoài phạm vi bộ phim. Tóm lại, những suy nghĩ đa dạng của ông đã bổ sung thêm nhiều chi tiết cho nhân vật, mang đến cho người đọc cảm nhận về sự chặt chẽ của một trường phái tư tưởng cũ. Trần Minh Hạo, số 4, nhắc đến anh ấy, có thể miêu tả anh ấy là người có thể hóa thân vào bất kỳ vai diễn nào một cách thuyết phục. Tôi từng xem một bộ phim anh ấy đóng cùng Trương Nghệ Mưu, trong đó anh ấy vào vai một kẻ giết người. Thành thật mà nói, vai diễn đó khiến tôi thấy nhạt nhẽo. Tôi luôn có cảm giác như anh ta sắp giết nhân vật chính vậy. Tôi nghĩ anh ta chỉ có thể đóng vai phản diện với khuôn mặt hung dữ, nhưng tôi không ngờ anh ta lại diễn hài xuất sắc đến thế trong bộ phim này. Nhân vật của anh ấy trong phim tên là Sia Chan Lai, và anh ấy khá hài hước trong phim. Anh ấy cũng thầm mơ ước trở thành một quan chức, trong khi những người khác tranh giành vị trí. Ông thể hiện phẩm chất của mình qua những hành động khác biệt, giống như một người soi gương và mơ mộng về thành công của chính mình. Ông ấy rất giản dị, đặc biệt là cách ông ấy cư xử sau khi thua cuộc bầu cử. Ông ấy thực sự thể hiện sự bất mãn của mình, và điều quan trọng là không ai cảm thấy đó là hành động cố ý. Chu Viên Viên, số 3, có thể nói đây là bộ phim cuối cùng của Chu Doan Doan. Vào thời điểm đó, nó được coi là tác phẩm để lại sau khi bà qua đời. Điều này đã lay động biết bao người. Điểm mấu chốt là lúc đó bà ấy đã rất ốm, nhưng trong phim bà ấy lại thể hiện hình ảnh một nữ doanh nhân năng động và thực tế. Khi mọi người xem Gao Xoe Mây trong phim và nghĩ về cô ấy ngoài đời thực, họ nhận ra rằng khi bị ốm, cô ấy cứ ho liên tục trên phim trường, nhưng ngay khi bắt đầu quay phim, cô ấy đã hoàn toàn nhập vai. Đặc biệt, nhân vật mà cô ấy thủ vai toát lên vẻ hoàn toàn tự nhiên, trang phục và kiểu tóc khiến cô ấy trông giống hệt một nữ doanh nhân đầy tham vọng. Điểm mấu chốt là sự chân thực trong những thay đổi cảm xúc của cô ấy. Cho dù đó là nỗi buồn khi cô ấy gặp thất bại hay nụ cười khi cô ấy vui vẻ trở lại, tất cả đều rất chân thực và gần gũi với đời sống thực. Hoàng Hiểu Minh, số 2, lần này,
Hoàng Hiểu Minh thực sự khiến mọi người bất ngờ. Trước đây, anh ấy luôn thích đóng những bộ phim hay, nhưng cuối cùng lại đóng những phim dở và bị chỉ trích rất nhiều. Không ngờ, lần này trong một bộ phim truyền hình bình dị như vậy, anh ấy lại thể hiện một khía cạnh rất đời thường. Lần này, cuối cùng thì mọi người cũng không thấy được mặt xấu xa của anh ta nữa. Vai diễn Trịnh Đức Thành, với sự thông minh và lanh lợi của một nhân vật tiểu nhân, khá thú vị. Ban đầu, lối diễn xuất cường điệu của anh bị nhiều người chế giễu vì cho rằng anh chỉ thể hiện một cán bộ cấp cơ sở một cách hời hợt và không làm tròn trách nhiệm. Nhưng khi cốt truyện tiến triển, mọi người dần cảm thấy diễn xuất của anh khá tốt và anh ngày càng tiến bộ hơn. Cuối cùng, khi cốt truyện dần hé mở, mọi người dần dần nhận ra sự tận tâm của ông. Câu nói, thành phố của nhân dân do nhân dân xây dựng, càng làm nổi bật thêm tính cách của ông. Thực tế, đằng sau vẻ ngoài, ngang bướng, đó là một trái tim thực sự quan tâm đến mọi người. Có thể nói, anh ấy đã thể hiện rất tốt tính cách đa diện của nhân vật này. Lần này, mọi người thực sự đã thay đổi quan điểm. Trước đây, ai cũng nghĩ anh ấy chỉ có thể đóng vai CEO độc đoán, nhưng sau màn trình diễn này, mọi người đều nhận ra khả năng diễn xuất của anh ấy thực sự khá tốt. Ngô Diên Thư, số 1. Tóm lại, kỹ năng diễn xuất thực sự phụ thuộc vào kinh nghiệm của diễn viên. Tôi nhớ đến Chi Peng, người đã được đánh giá rất cao trong phim Sự ra đời của vạn vật. Vai diễn bà mẹ chân khổng lồ của bà ấy sống động đến nỗi bạn có thể nhận ra đó là một bà lão thực sự ngay từ cái nhìn đầu tiên. Lần này, màn trình diễn của bà U thực sự khiến mọi người cảm thấy như thể một người bà thật sự đang xuất hiện trước mắt họ, hoàn toàn không giả tạo và rất tự nhiên. Mặc dù chỉ là một nhân vật phụ, nhưng mỗi hành động của cô ấy đều toát lên sự ấm áp và gợi lên nỗi nhớ nhà. Sau đó, khi Tiểu Hải mắc lỗi, sự thay đổi cảm xúc của cô ấy thật đau lòng. Khoảnh khắc nhìn thấy Tiểu Hải, cô ấy từ chỗ không tin nổi chuyển sang hoàn toàn thất vọng, nước mắt làm nhòe tầm nhìn. Mặc dù cô ấy không nói một lời, nhưng khán giả đã xúc động đến rơi nước mắt chỉ bằng cách nhìn thấy cô ấy khóc. Có lẽ đây là điều khiến nhiều khán giả trung niên đồng cảm. Cô ấy không chỉ đóng một nhân vật mà còn thể hiện tinh thần không muốn bị ràng buộc bởi số phận. Chẳng phải nhiều người trong chúng ta cũng vậy sao? Nếu không có đường quay lại, chúng ta tự tạo ra con đường riêng. Nếu không ai giúp đỡ, chúng ta tự gánh vác gánh nặng. Nhìn cô ấy chạy trong cơn mưa xối xả, tôi gần như có thể ngửi thấy mùi ẩm mốc hòa quyện với đất, giống như mùi của chính sự sống. Viết điều này, tôi cũng tự hỏi, trong thời đại nhịp sống nhanh này, liệu mỗi người đều mang trong mình một Lý Kỳ Phương? Và bạn, khi đối mặt với khó khăn, bạn chọn dừng lại, hay bạn, giống như cô ấy, tự ép mình tiến thêm một bước nữa?